Hiện nay tỷ lệ thất nghiệp ở Canada đang ngày càng tăng, đặc biệt là ở giới trẻ. Và chính phủ Canada họ đang tìm đủ mọi cách để mà giải quyết tình trạng này. Và gần đây nhất đó chính là việc lãnh đạo đảng Conservative là ông Pierre Poilievre đã kêu gọi bãi bỏ chương trình người lao động nước ngoài tạm thời, hay nó còn được gọi là Temporary Foreign Worker Program. The principle is very simple. Canadian jobs for Canadian workers. Canada first, Canada always. That's why Conservatives are calling on the Carney government to permanently scrap the Temporary Foreign Worker Program and to stop issuing visas for any new temporary foreign workers coming into the country. Và không chỉ riêng ông Poilievre mà Premier của tỉnh British Columbia đó là ông David Eby cũng đã lên tiếng ủng hộ việc này. The Temporary Foreign Worker Program is not working. It should be cancelled or significantly reformed. Vậy câu hỏi được đặt ra đó chính là tại sao cái nhà lãnh đạo này họ lại muốn bãi bỏ chương trình này? Và nếu mà điều đó xảy ra thì liệu nó có ảnh hưởng tới các lao động Việt Nam, những người mà đang muốn sang Canada để mà làm việc thông qua LMIA hay không? Xin chào các bạn, mình tên là Phil. Nếu mà các bạn mới xem kênh của mình thì kênh của mình nói về các chủ đề như là bất động sản, nhập cư và định cư ở Canada. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Phil's Money Talk. Và trước khi mà mình nói về đề tài này thì các bạn hãy giúp mình một việc, đó chính là nhấn vào nút đăng ký và nút like ở phía dưới nha. Và trước tiên thì chúng ta nên nói sơ qua về chương trình người lao động nước ngoài tạm thời nha. Thì giả sử nếu mà một doanh nghiệp ở Canada muốn tuyển lao động nước ngoài qua chương trình này thì hầu hết các nhà tuyển dụng đều phải xin giấy LMIA trước, và sau đó họ mới có thể đưa hồ sơ để mà lao động nước ngoài xin giấy phép làm việc, hay còn được gọi là Work Permit. Và qua đó ESDC xác nhận là không có lao động nào tại Canada có đủ trình độ hay là có khả năng để mà đáp ứng yêu cầu của công việc đó. Và khi có LMIA thì nhà tuyển dụng mới có thể thuê lao động nước ngoài qua chương trình lao động nước ngoài tạm thời. Với người Việt mình thì LMIA nó được quan tâm tại vì nó chính là cánh cửa nhanh nhất để mà sang Canada làm việc hợp pháp mà không cần phải qua con đường du học hay là định cư tay nghề. Thì con đường này vốn mất rất là nhiều năm để mà chuẩn bị. Và một số ngành nghề mà lao động Việt thường được tuyển thông qua LMIA nó bao gồm như là ngành nhà hàng, dịch vụ ăn uống, hay là ngành nông nghiệp, chế biến thực phẩm và ngành chăm sóc sức khỏe. Chính vì vậy nhiều lao động Việt họ coi LMIA nó giống như là một cơ hội lớn để mà vừa có việc làm và vừa có cơ hội định cư ở Canada lâu dài. Nhưng mà con đường này theo mình nó giờ không còn dễ dàng nữa. Và chúng ta hãy nhìn vào bức tranh toàn cảnh của thị trường lao động Canada hiện nay nha. Và theo Statistics Canada thì trong tháng 8 năm 2025 nền kinh tế Canada đã mất tới 66.000 việc làm và tỷ lệ thất nghiệp nó đã tăng lên mức 7,1%. Và phần lớn những công việc bị mất đó chính là những vị trí bán thời gian với mức giảm là 60.000 việc. Và trong đó thì tỷ lệ thất nghiệp ở lao động trẻ từ 15 tuổi đến 24 tuổi nó đã chạm mức 14,5%. Và đây chính là mức cao nhất kể từ năm 2022. Và trước tình hình này thì nhiều người Canada cho rằng là chương trình người lao động nước ngoài tạm thời nó có thể là đang ảnh hưởng tiêu cực đến cơ hội việc làm cho lao động trong nước. Và theo một khảo sát toàn quốc gần đây của Abacus Data về việc có nên loại bỏ chương trình người lao động nước ngoài tạm thời hay không thì kết quả nó cho thấy là gần một nửa người dân Canada ủng hộ việc bãi bỏ chương trình này. Cụ thể là có tới 44% người ủng hộ và 30% người phản đối và 18% người giữ thái độ trung lập và 8% người chưa đưa ra quyết định. Và cũng theo khảo sát này thì sự khác nhau về quan điểm theo thế hệ nó rất rõ ràng. Và những người ủng hộ việc bỏ chương trình người lao động nước ngoài tạm thời nó đạt đỉnh ở nhóm người Canada từ trong khoảng độ tuổi 30 đến 44 tuổi là 50%. Và 18 đến 29 tuổi nó chiếm 48%. Và đây cũng là nhóm tuổi mà nó có tỷ lệ thất nghiệp cao nhất ở Canada hiện nay. Và ngược lại thì sự ủng hộ nó lại giảm ở nhóm người lớn tuổi, khi mà chỉ có 37% người từ 60 tuổi trở lên họ ủng hộ với đề xuất này. Và điều này nó cho thấy họ quan tâm nhiều hơn đến sự ổn định của lực lượng lao động và rủi ro gián đoạn kinh tế. Và về mặt địa lý thì sự khác biệt này nó cũng rõ nét. Số người ủng hộ nó chiếm đa số ở tỉnh Alberta chiếm 54% và Saskatchewan hay Manitoba nó chiếm 49%, trong khi Ontario thì nó đứng vị trí thứ 3 với 48%. Và ngược lại thì chỉ có 34% cư dân Quebec là ủng hộ việc bỏ chương trình này.
Và theo mình á, thì với dữ liệu mới của Abacus Data thì chúng ta có thể thấy là chương trình người lao động nước ngoài tạm thời nó đang trở thành một vấn đề gây tranh cãi, và nó phản ánh mâu thuẫn giữa nhu cầu của doanh nghiệp và quyền lợi việc làm cho người dân Canada. Và do phần lớn các người lao động nước ngoài tạm thời đến Canada được tuyển vào các vị trí lương thấp, nên họ thường tham gia cùng phân khúc việc làm với các lao động phổ thông và là thanh niên Canada, và từ đó họ làm dấy nên lo ngại về tác động đối với mức lương và cơ hội việc làm trong nước. Ví dụ như là một công việc phải trả 18 đô một giờ thì mới có người làm, thì giờ chủ doanh nghiệp họ chỉ cần trả mức lương cơ bản là đã có rất là nhiều người nộp hồ sơ. Và theo trang Toronto Star thì ở lĩnh vực dịch vụ ăn uống thì số lượng người lao động nước ngoài tạm thời nó đã tăng hơn 4.000% từ giai đoạn năm 2016 đến năm 2023. Và những lao động này thường làm việc ở các chuỗi franchise lớn như là Tim Hortons, McDonald's hay là Wendy's. Và cũng theo trang Toronto Star thì tổ chức Restaurant Canada là một trong những tổ chức vận động hành lang mạnh nhất trong ngành dịch vụ ăn uống tại Canada, và họ ủng hộ chính phủ trong việc triển khai chương trình người lao động nước ngoài tạm thời. Và nguyên nhân đó là vì các doanh nghiệp thành viên của tổ chức này, từ chuỗi thức ăn nhanh đến các nhà hàng cao cấp, thì họ đang gặp khó khăn trong việc duy trì đủ nhân sự để mà phục vụ khách hàng. Và việc tuyển dụng lao động nước ngoài sẽ giúp họ giải quyết vấn đề này và đồng thời tối ưu hóa doanh thu và chi phí nhân công. Và ngoài ra thì ở một số cộng đồng nhỏ hoặc là trong ngành nông nghiệp chẳng hạn, thì chương trình người lao động nước ngoài tạm thời nó lại có vai trò thiết yếu, tại vì chủ doanh nghiệp họ gần như là không thể tiếp cận được nguồn nhân lực ở địa phương. Tuy nhiên mặt trái của chương trình này nó ngày càng rõ rệt khi mà nhiều doanh nghiệp hiện đã xây dựng mô hình kinh doanh nó gần như là phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn lao động nước ngoài giá rẻ. Tại vì thay vì hỗ trợ tuyển dụng lao động trong nước thì họ thường ưu tiên thuê lao động tạm thời để mà giảm chi phí lương. Và bên cạnh đó thì theo mình, hệ thống LMIA nó vốn được thiết kế để mà cân bằng lợi ích, cho phép nhà tuyển dụng đăng tin tuyển dụng, và nếu mà không có ai ứng tuyển thì họ mới có thể đẩy nhanh quy trình nhập cư cho người lao động nước ngoài để mà họ có thể sang Canada và làm việc. Nhưng mà trên thực tế thì quá trình này nó lại tồn tại nhiều kẽ hở. Đó là bên cạnh những doanh nghiệp mà họ tuân thủ đúng luật thì cũng có những không ít trường hợp lạm dụng hoặc là thậm chí là gian lận luôn khi mà lao động nước ngoài họ buộc phải trả tiền cho suất việc làm đó, hoặc là có một số nhà tuyển dụng khác họ trục lợi từ việc đăng tin tuyển dụng giả. Và điều này nó cho thấy là bên cạnh những lợi ích không thể phủ nhận của chương trình thì chương trình này nó vẫn tồn tại những bất cập cần được giám sát và cải thiện trong tương lai. Vậy câu hỏi được đặt ra ở đây đó chính là có mối liên hệ trực tiếp nào giữa tỷ lệ thất nghiệp ở Canada và chương trình này hay không? Và theo mình thì chúng ta cũng không thể đơn giản là đổ lỗi cho lao động nước ngoài tạm thời khi mà thị trường lao động trong nước nó gặp khó khăn. Và trên thực tế thì nhiều người đã đến Canada thông qua chương trình này, và họ thường phải đối mặt với không ít những thách thức như là bị phân biệt đối xử hoặc là bị một số chủ lao động bóc lột. Và ngoài ra khi mà tham gia chương trình người lao động nước ngoài tạm thời thì người lao động phải làm việc theo dạng là Closed Work Permit, có nghĩa là họ chỉ được phép làm việc cho một chủ doanh nghiệp trong một khoảng thời gian nhất định và thường kéo dài là 2 năm. Và chủ doanh nghiệp gần như là nắm toàn quyền quyết định về việc là những người lao động này họ có thể ở lại Canada hay là không. Trong khi bản thân người lao động thì họ lại không có được sự tự do để mà chuyển sang công việc khác. Bên cạnh đó thì đối với các doanh nghiệp ở vùng nông thôn thì chủ doanh nghiệp họ thường khó tuyển dụng đủ nhân công, và việc sử dụng chương trình người lao động tạm thời cũng là việc dễ hiểu và cần thiết. Tuy nhiên thì ở các thành phố như là Vancouver và Toronto thì đây là những khu vực mà nó có tỷ lệ thất nghiệp cao, thì câu chuyện nó lại rất là khác. Theo mình thì trong bối cảnh này thì chủ doanh nghiệp họ nên ưu tiên tạo cơ hội việc làm cho lao động địa phương trước khi mà tìm đến lao động nước ngoài. Và mình vừa mới chia sẻ với các bạn về những lợi ích và hạn chế hiện nay của chương trình người lao động nước ngoài tạm thời. Và theo mình thì chương trình này nó vẫn là một công cụ hữu ích để mà đáp ứng nhu cầu lao động tại Canada. Tuy nhiên thì việc lạm dụng hoặc là mở rộng không kiểm soát nó đã gây ra những vấn đề lớn cho hệ thống. Và theo mình thì người dân Canada muốn thấy một hệ thống minh bạch và hiệu quả hơn, và để mà đảm bảo là người lao động Canada họ có cơ hội việc làm, đồng thời hỗ trợ các ngành thật sự cần lao động tạm thời trong những trường hợp mà thiếu hụt thực tế. Và chúng ta cũng nên tạo ra một con đường công bằng cho tất cả những người lao động mà chất lượng cao.
Nếu mà các bạn thấy video clip này hữu ích á, thì các bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và chia sẻ video clip này nha. Mình xin cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video clip của mình. Mình sẽ sớm gặp lại các bạn trong những video clip sau. Xin chào và hẹn gặp lại.